Chào các bạn, hôm nay thì mình giới thiệu các bạn trang web Sporcle.com, một trang web chuyên về game giải đố và thách đố. Ở đây thì chắc lẽ phải nói lại, đó là ở đây đố thì nhiều nhưng mà bảo giải đố theo kiểu mà dùng tư duy logic thì mình nghĩ không phải cái kiểu giải đố đấy, mà đây là kiểu game trắc nghiệm các bạn ạ. Rất nhiều thể loại game trắc nghiệm luôn. Đây thì đây các bạn có thể thấy từ rất nhiều chủ đề đấy, ví dụ như Cover Alphabet Asian Capital là về Geography, chủ đề địa lý, còn đây là Oscar Nominated Performance là về chủ đề Movie, hay cả đơn giản là Anagram World Building phần 6 là về Language, nghĩa là rất nhiều chủ đề luôn đấy. Các bạn thấy category này rất nhiều, bạn lên đây bạn chơi trò về chủ đề gì cũng có, cả về những chủ đề thầm kín của tuổi 18 cộng hay là dưới 18 trừ. Mình nghĩ chủ yếu là 18 trừ thôi, nhưng mà về căn bản là bạn lên đây chắc bạn không có hy vọng là chơi mấy trò người lớn thôi. Đây đơn giản những trò chơi mà sử dụng nhiều kiến thức về sự hiểu biết. Vâng, bạn nào mà hiểu biết rộng, mình không bảo bạn thông minh, nhưng bạn hiểu biết rộng và bạn thích chơi những trò về trắc nghiệm này thì đây rất hợp luôn. Nó không chỉ riêng về trắc nghiệm mà khoanh khoanh tròn như kiểu bạn đi thi đại học đâu nhé. Đây là trắc nghiệm và là gì đấy, trắc nghiệm và rất nhiều thể loại khác nhau. Ví dụ như đây, mình giới thiệu nhanh thôi. Đây là trò chơi mình đã định chơi hôm nay. Can you name the country of the world from their flag? Dịch ra nghĩa là bạn có thể name được, đâu, bạn có thể đoán được tên của những nước chỉ bằng việc nhìn cờ của họ không? Cờ ở đây là cờ này nhé các bạn nhé, chứ không phải là cờ gì khác đâu. Ví dụ như đây, nước này mình có thể nhìn ra nước Azerbaijan, mình phải ghi tên vào thì mình đến câu tiếp theo mình có thể bỏ qua, giống như làm trắc nghiệm vậy. Câu khó quá thì bỏ qua, đến cuối quan trọng bao nhiêu điểm thôi. Và ở đây thì mình có tổng cộng 197 cờ khác nhau, theo như mình biết đó, 197 quốc gia trên thế giới, tính ra những nước được liệt vào trong UN, United Nations, tức là Liên Hợp Quốc. Những nước nào được liệt vào trong đấy thì ở đây có thể có cờ ở họ, mình phải đoán tất cả 197 quốc gia trong vòng 20 phút. Đây không phải là thử thách mà mình cảm thấy là quá khó. Mình đã từng qua được 197 cờ rồi, nhưng mà trong số đấy thì mình sai cũng được gần 20 cờ này, nghĩa không đoán được 20 cờ này. Cộng thêm việc mình đến nước đấy thì mình cũng phải pause mất mấy lần, bởi vì thời gian trôi nhanh quá. Hôm nay mình sẽ cố gắng không pause, không có một cái gì động chạm vào, và để xem mình cố gắng đến bao nhiêu. Mình chưa bao giờ hoàn thành trò chơi này kiểu perfect 100% mà trong đủ thời gian đâu, nên hôm nay sẽ là try hard đấy, try cực kỳ hard đấy. Vậy nên là bây giờ mình ấn play quiz rồi mọi thứ sẽ bắt đầu. Và đây, như các bạn đã biết, đây là cờ Azerbaijan, một nước mà có lẽ là nhiều người không biết đâu, mình biết bởi vì là đấy là bạn mình là biết nước này. Bạn mình tí nữa mình sẽ kể bạn nước nào. Còn đây Cameroon, đây đúng là bạn cùng phòng mình, người Cameroon nhé, mình không đùa đâu. Đây nước Haiti này, một nước có khả năng động đất rất cao luôn, không bằng Nhật Bản nhưng cũng rất cao. Đây nước Cabo Verde, ở Việt Nam gọi Cáp Ve các bạn. Đây nước Mongolia, nước Mông Cổ. Đây nước UAE, nước có thành phố Dubai rất giàu có luôn. Đây nước Iceland, nước có gọi như là số lượng dân ít nhất từng dự World Cup. Bạn nào mà xem đá bóng sẽ biết World Cup là gì. Đây là Belarus, nước có thủ đô Minsk. Ở đây là nước New Zealand, một nước mà chắc là người Việt Nam ai cũng biết, bởi vì hiện tại rất nhiều người Việt sống ở bên nước này, trong đó họ hàng nhà mình. Đây nước Liechtenstein các bạn ạ, rất khó đọc luôn, nước rất bé, tên rất dài. Đây nước Albania, nước luôn xuất hiện ở đầu bảng chữ cái châu Âu. Đây nước Lithuania và có tên gọi khác là Litva, cái này thì mình không nghĩ nhiều người biết, mình chả hiểu sao mình biết luôn. Đây nước Ireland. Vâng. Xin lỗi các bạn, đây Ivory Coast nhá, đây là cờ hai nước này, các bạn lúc nào cũng nhầm với nhau luôn. Cote d'Ivoire, cờ Nga các bạn, lúc nào cũng nhầm luôn. Mình thảm bảo các bạn, bạn có giỏi địa lý mấy lúc nào sẽ bị nhầm hai cờ nước đấy luôn. Lý do vì sao thì bạn giỏi địa lý bạn sẽ biết thôi. Đây nước Phần Lan này, vừa rồi nước Campuchia mình cũng vừa đi qua, một nước láng giềng Việt Nam. Đây là cờ của nước Anh 7, CR7, Cristiano Ronaldo. Đây cờ Malawi, tên rất hay, gần giống Malaysia. Đây cờ UK, hay còn gọi United Kingdom, Vương quốc Anh. Đây là cờ Canada các bạn, một nước cũng rất nhiều người Việt biết và rất nhiều người đang ở đấy. Đây nước Costa Rica, một nước đã từng dự World Cup 2014 và chơi rất hay. Đây cờ Liberia, nước có quả bóng vàng châu Phi duy nhất cho điện tay. Ông nào thì bạn tra tổng thống Liberia ra ngay đâu. Đây nước của anh Messi này, người nhiều bóng vàng nhất thế giới. Đây nước Afghanistan, một nước ở châu Á nổi tiếng chế thuốc phiện, heroin, chính xác heroin. Đây Italy,
Cờ rất đẹp luôn, mình rất thích cờ Italy, hay cả cờ này cũng thế. Nhưng mà cờ này chắc ít người biết nước này. Como các bạn, rất ít người biết. Đây cờ Thụy Sĩ. Ở bên Đức thì tiếng người ta gọi Thụy Sĩ là Schweiz, rất nhanh luôn. Trong khi nước tiếng Anh thì Switzerland các kiểu. Quá giờ mất thời gian. Đến nước Tuvalu nhé. Tuvalu ở châu Đại Dương. Đấy India, hay ở bên này mình hay đùa là Ấn Độ. Vâng. Đấy nước San Marino, nước đá bóng kém nhất thế giới luôn. Cái đấy là thật nha bạn nhé. Bạn tra đội đấy thua lúc nào phải nhất 6-3. Bulgaria, thủ đô Sofia mình vừa đi qua rồi. Đấy nước Libya, một nước những năm gần đây khá dị. Cờ họ trước đây là màu xanh là cây hoàn toàn, nhưng mà sau khi Gaddafi lật đổ thì họ đã thay đổi cờ. Đây nước Tunisia, hàng xóm của Libya. Đây cờ của Bahrain các bạn. Nước người Việt cực kỳ thích, bởi vì lúc nào đá bóng đội này thua Việt Nam. Đây nước mình không muốn nói. Và nước này rất thích ăn lưỡi bò. Đây nước Malaysia, một nước có Upin and Ipin ở đại diện. Đây là nước có đỉnh núi cao thế giới, Nepal. Đây là quê hương của bố của Obama, Kenya. Cái đấy cũng là thông tin thật nhé các bạn nhé. Đây nước Iraq, một nước rất thích thua Việt Nam trong phần đá bóng. Đây nước Quartia, nhà quán quân, Á quân của World Cup 2018. Đây Ethiopia, một nước mà mình có lẽ nói một trong những nước châu Phi đầu tiên mình biết, vì từng xuất hiện trong sách giáo khoa ngữ văn, tiếng Việt lớp mấy thì mình không nhớ. Đây nước Montenegro các bạn. Nước cờ này khá mới, mới được khoảng hơn 10 năm tuổi đâu. Đây là nước Nam Phi, tiếng Anh South Africa, cờ rất đẹp, mình rất thích. Đây nước Guyana, một trong những thuộc địa của Pháp và bây giờ vẫn là thuộc địa. Đây cờ nước Fiji các bạn nhé. Fiji, nước chơi bóng bầu dục rất hay. Đây cờ của Norway, nước Na Uy theo tiếng Việt, một trong những nước số 1 thế giới về việc sống, rất thích. Thế này mình chả biết giải thích nào, nhưng rất nhiều người thích sống ở Na Uy. Rồi là nước về cho người Do Thái, Israel. Đây là Belize, cờ rất đẹp, mình rất thích cờ nước đấy luôn. Đây nước Palau này, đã từng xuất hiện trên phim ảnh. Đây nước Bên Anh, cũng là một nước chưa bao giờ xuất hiện trên phim ảnh. Đây là cờ của Ba Lan nhé, bạn rất dễ bị lừa. Đây cờ Indonesia, và rất nhiều người vẫn dùng đấy là cái bait để trêu nhau. Đấy là cờ Ba Lan hay Indo. Vừa rồi là cờ Tonga, một nước ở châu Đại Dương. Đây cờ Slovenia các bạn nhé, rất nhiều người nhầm nước này Slovakia, cờ khá giống, tí nữa bạn sẽ thấy. Đây cờ của nước Anh, Kim Jong Un, quá dễ. Đây là cờ khá giống New Zealand nhưng lại là Úc và Australia. Đây là cờ nước Nigeria các bạn ạ, cũng một nước mình rất thích về đá bóng. Đây là US, nhưng không đọc A. Đây là cờ nước Tajikistan các bạn, rất là công phu trong việc đặt tên nước. Đây cờ Ecuador, thủ đô Quito, chả sao mình nhớ luôn. Đây cờ của Moldova nhé, nước có rất nhiều danh ca xuất sắc luôn, các bạn cứ tra thử Moldovan Singer bạn sẽ thấy. Đây là nước Republic of Congo các bạn ạ. Đấy, biết vì sao gọi này không? Bởi vì có một nước nữa tên là Democratic Republic cái gì đấy của Congo. Đây nước Seychelles này, ở Việt Nam gọi thế nhưng mà châu Âu gọi là Seychelles. Đây là nước giàu nhất Đông Nam Á, Brunei, không có gì bàn cãi về độ chất chơi của mấy anh này. Đây cờ Mauritania, một nước châu Phi, cờ rất đẹp nhưng không ai biết. Cờ này thì nổi tiếng rồi. Ngôi sao đen Ghana, đá bóng rất hay. Đây cờ nước Kosovo, một nước mới bạn nhé, rất mới đấy, có lẽ mới nhất ở đây. Đây cờ Iran, nước chơi hạt nhân với cả gì là chính. Đây cờ của Indonesia chăng? Không, tất cả đều bị lừa. Đây Monaco các bạn. Indonesia cờ cũng thế nhưng mà to hơn. Còn đây là một nước rất đặc biệt ở Bắc Mỹ mà tự nhiên mình lúc nào mình nhớ tên. Nhà mình từng có người công tác ở nước này, Antigua và Barbuda. Đây cờ nước Guinea, có anh Naby Keita. Đây cờ nước Oman. Đây là cờ nước mà cờ này Sao Tome Principe, mình cũng không biết giải thích cho bạn như nào về nước này, cực kỳ khó đoán. Somali, cờ rất giống Việt Nam luôn và thường hay xuất hiện trong những câu cách đây độ khoảng 10 năm người ta hay đùa nhau là gầy như người Somali. Đây Solomon Island cũng rất ít người biết. Đây Sri Lanka, một lúc ba nước chữ S, nước tiếp theo có chữ S không? Không, nước tiếp theo chữ V, quá chán các bạn. Botswana, vì sao mình biết nước này? Vì tên họ có chữ xoa đấy, mình cảm thấy rất là đặc biệt. Đây là cái nước Democratic Republic of Congo các bạn này. Vâng, không biết mình viết có đúng không cơ, tên rất là dài luôn. Vâng, như vậy đúng rồi, Democratic Republic Congo. Mình không dịch à, quá mất thời gian. Đây nước Rwanda, có phim Khách sạn Rwanda,
nhưng mà lại không phải ở Rwanda. Và đến nước Micronesia, bạn nào mà học khoa học sẽ biết micro là rất nhỏ, với nước này thì thực sự rất nhỏ. Đây Bangladesh, một nước mà sản xuất áo quần rất tốt luôn, mình có 2 cái áo ở Bangladesh các bạn, sự thật luôn, true story. Đây nước Ireland, một nước rất rẻ, cái gì cũng rẻ từ nước này. Đây Gabon, quốc gia từng có vị bác sĩ Shooter ở đây. Đây nước Chad, không phải High School Musical Chad nhé, mà đây nước các bạn. Đây Uzbekistan, một nước mà người Việt Nam rất muốn quên. Ở đây là nước mà người Việt Nam thậm chí không biết tên. Turkmenistan, Việt Nam đã từng gặp nước này, nhưng mà vấn đề là không ai nhớ tỷ số nên họ cũng chả nhớ nước này đâu. Đến nước Jordan, mình có bạn rất thân người Jordan. Và mình xin khẳng định trong các nước chiến tranh ở châu Á thì nước này là không có chiến tranh và rất là khỏe, sống rất khỏe. Đấy nước Samoa, nước đón ra năm mới sớm nhất thế giới, cũng là true story luôn. Nước Bỉ này, nước ăn khoai tây rất ngon luôn. Khoai tây kiểu palm fry các bạn nhé. Đây là nước Mali. Vì sao mình phải dừng lại? Bởi vì nó khá giống cờ Guinea mà mình thì vừa trả lời nước Guinea rồi. Đây cờ Macedonia, một nước thuộc Nam Tư cũ. Đây cờ Kiribati cũng một trong những cờ độc đáo nhất, dù mình không thích nhưng mà trông rất là dị. Đây cờ Tanzania, một nước thuộc châu Phi và không có gì đặc biệt. Đây nước Nga, Cộng hòa Liên bang Nga, rất nhiều thứ đặc biệt nhưng mình không có thời gian nói. Đây nước Dominican Republic các bạn nhé. Lý do vì sao mà mình gọi đây là Dominican Republic bởi vì có một nước Dominica nữa. Ui rồi ôi, viết khó quá rồi. Ui. Đây cờ Senegal, Sadio Mane, nói thế đủ rồi. Kuwait các bạn nha, một trong những nước cái kiểu cờ mà tí nữa mình gặp rất nhiều lần luôn. Đây cờ Angola, đây cờ Cuba, nước của Fidel Castro. Đây cờ Trinidad and Tobago. Và vì sao mình nhớ được? Vì mình đã từng xem World Cup 2006 và biết đội này đã chán như nào. Đây cờ Hà Lan, cô gái Hà Lan rất dễ đoán. Ui, đây nước mình đang sống các bạn nhé, mình du học sinh ở Đức. Đây cờ Maldives, rất ok để đi du lịch. Đây cờ Lesotho này, một nước nằm trong là bị Nam Phi bao phủ, lịch sử thế nào mình không biết nhưng chỉ biết nó ở đấy. Đây cờ Latvia, một nước thuộc Liên Xô cũ. Đây là cờ El Salvador, và kể cả bạn không biết nước này nước nào thì bạn chỉ cần ấn bừa El Salvador dựa theo những gì bạn nhìn thấy trên cờ là cũng ra. Đây cờ Thái Dú, hay gọi Thái Lan. Đây cờ của nước Swaziland, một nước mình không biết tiếng Việt họ gọi là gì luôn, và mình chưa thấy bao giờ tiếng Việt, mới đây mình mới biết. Đây cờ Slovakia, và lúc nãy thì mình bảo nhầm thì bây giờ mình nhầm thật. Đây cờ Brazil, nước chơi chơi bóng đá và chơi các thứ khác cũng kinh lắm các bạn. Đây Mauritius các bạn nhá, rất giống Mauritania lúc nãy nhưng mà là Mauritius, một quần đảo ở châu Phi. Đây là Egypt, quốc gia của các pharaoh. Đây là Vatican, nước bé nhất và ít người nhất thế giới, true story. Đây là Zimbabwe, một nước có mệnh giá tiền tệ cực thấp luôn. Anh mình có tờ 300 tỷ, Zimbabwe đổi ra được 100.000 Việt Nam. Và đây là Panama, vừa rồi Panama, kênh đào Panama, quá nổi tiếng. Cây đào Seychelles ở đâu thì học địa lý chắc là biết đấy. Vừa rồi là quốc gia Barbados của ca sĩ Rihanna. Sau khi mình nhớ tới Rihanna thì mình bí luôn câu này rồi. Mình sẽ đánh bừa. Palestine. Ồ, trúng luôn. Bừa thật nhá. Không phải là mình câu đấy mình đúng, mình hay bị nhầm cái cờ ở đấy ạ. Vừa rồi là nước thuộc Đông Nam Á, Timor Leste, hay gọi Đông Timor. Đây nước Vanuatu các bạn này. Vì sao mình nhớ mình cũng không biết. Đây cờ Peru. Đây là cờ của thế lực mới ở châu Á, Qatar. Không biết là người dân ở đấy ăn có sắt vàng hết không, kiểu giấy sắt vàng. Ở đây là nước đầu tiên vô địch World Cup này, Uruguay. Đây là nước Andorra, rất dễ nhớ vì luôn đứng đầu bảng xếp hạng các nước châu Âu nhờ theo cái tên. Đây là nước Namibia, nước của vợ Adam Levine. Cái đấy cũng là sự thật nhé bạn nhé, mình không chém đâu. Đây là nước Pháp, vâng, quá dễ. Bạn mình thì không nhớ cơ, thế là hay. Đây là cờ Madagascar, bộ phim rất nổi tiếng dành cho các trẻ nhỏ nhưng mà không ai biết thật sự nước trông như thế nào. Vừa rồi là Tây Ban Nha, rất dễ đoán. Đây là Nauru, rất khó đoán. Cờ này thì mình xin được nhận xét rất xấu, đó là Armenia các bạn. Đây là một cờ khác của mình chỉ cần nhìn cờ mình đoán ra tên, Nicaragua. Đây là quốc gia nhiều người vô địch CSGO, hay nói cách khác đây quốc gia chuyên về chơi máy tính các bạn. Cũng là sự thật đấy, các bạn nhìn thử biết. Pakistan, luyện mặt trăng và ngôi sao, biểu tượng của các nước Muslim, hay gọi là đạo hồi. Vừa rồi là Bhutan, nước hạnh phúc nhất thế giới.
Đây là Togo, nước có anh Emmanuel Adebayor, chắc các bạn không biết đâu mà. Đây nước Maroc, rất là giàu, nghĩ mấy nước này mình thì buồn với nước mình. Đây nước Sudan, rất là chiến tranh, cũng giống nước mình. Đây nước Laos, nếu viết theo kiểu bàn phím Việt Nam sẽ nước Láo, nhưng ra họ là Lào các bạn nhé, cho những bạn nào không biết đánh vần. Đây nước Romania, nước rất bình thường, không gì nói nhiều. Đây nước Saint Lucia, vì sao mình nhớ, vì Google nhiều quá thành ra nhớ các bạn. Đây nước Thổ Nhĩ Kỳ, đấy Muslim ấy, đấy kể cả ông này cũng Muslim này nên là có cái biểu tượng như này. Algeria, Thổ Nhĩ Kỳ đều là những nước thuộc đạo Hồi. Đây nước Bahamas, nước mà rất nhiều người đi du lịch và mình rất muốn đi du lịch nhưng mà chưa có tiền. Đấy, nước này nhá, mình xin phép được Google, mình nhớ tên nước nhưng mà mình lại không gọi như này, không thể nào nhớ được cái tên dài quá các bạn ạ. Đấy, đây, Saint Vincent Grenadines này này. Mình cứ chơi trò này cách đây vài ngày thì không phải không chơi, nhưng mà vấn đề là mình cũng phải tra ông này một lần rồi. Và bây giờ mình phải tra lại vì tên quá dài các bạn. Đây, rồi ôi nước này. Mình thề các bạn rất khó nhớ Eritrea, nước của bạn mình nhưng mình không thể nào nhớ được nổi luôn. Tại vì Việt Nam gì một kiểu, nước Anh đọc kiểu. Vừa rồi là Guinea-Bissau ấy các bạn nhé, nước không gì đặc biệt à, quên đi. Đây không phải India, vâng, mình đã bị cho ngáp phải ruồi rồi. Đây Niger, rất giống Nigeria nhưng không phải Nigeria. Đây Singapore, mình đã từng đến nước này, rất tự hào. Ở đấy mình còn bị nhiễm cúm nước đấy các bạn. Đây Philippines, quá dễ nhớ. Equatoria Guinea, không phải mình đọc kinh thánh đâu, tên nước là thế đấy, mình thiếu chữ A ở đây. Đấy chuẩn không? Equatoria Guinea, Việt Nam gọi Guinea Xích Đạo nhé. Đây Honduras, nước giết người kinh nhất thế giới, cũng là một câu chuyện có thật. Đây Papua New Guinea này, nước này thuộc rất gần Việt Nam nếu bạn nào không biết. Đây Uganda, nước rất nhiều cầu thủ đá Việt Nam. Đây nước Hungary, nước không liên quan đến Việt Nam nhưng mà rất nổi tiếng vì có rất nhiều ngôi sao khiêu dâm, hay còn gọi Porn Star. Đây Thụy Điển, nước có chị mình là người Việt Nam ở đấy. Đây Estonia, mình đang đẩy nhanh tốc độ nên mình có một số nước mình cho qua nhanh. Đây South Sudan này, vì sao nó gọi South Sudan bởi vì nó tách ra khỏi Sudan các bạn. Bạn mình sống ở North Sudan thì chỉ gọi Sudan thôi. Lebanon, nước Liban. Vâng, đây là một nước mà mình hàng xóm, một người bạn rất thân mình đang sống cùng với mình đến từ nước đấy, gọi là Kazakhstan. Mình có rất nhiều bạn bè đến từ các nước kiểu đạo hồi với cả châu Phi. Đấy, Indonesia cũng một nước đạo hồi và bạn mình cũng có người đến từ đây. Mình tự hỏi sao mình không có bạn đến từ Nhật nhỉ, hay là nước này đi, sao mình không có bạn nào đến từ nước Saint Kitts and Nevis này nhỉ, Barumnik. Vâng, sao bạn mình không đến từ Saint Kitts and Nevis, hay là đây cả anh này nữa, sao bạn mình không có ai đến từ Hàn Quốc nữa nào nhá. Nhưng mà bạn mình có người đến Ukraine các bạn nhé. Và đây là một nước mà mình có thể khẳng định trong 10 năm nữa mình chả có bạn nước này, Djibouti. Rồi trở lại đó, đây nước Malta này. Đây là nước Serbia, một nước trước đây còn gọi là Serbia and Montenegro nhưng bây giờ tách rồi. Ở đây nước có nhiều hoa hậu nhất thế giới, Venezuela, rất thích đến nước đấy chơi luôn. Đây cờ của Czech Republic, Cộng hòa Séc các bạn. Bolivia, mình phải đẩy nhanh tốc độ không chém gió nhiều quá lại chậm mà. Đây là cờ của Sierra Leone, tên rất hay nhưng mà lại ở châu Phi. Đây cờ của quần đảo Marshall Island, Marshall các bạn nhé. Tên rất Mỹ nhưng mà không thuộc Mỹ, đã từng thuộc Mỹ. Đây cờ của nước chạy nhanh nhất thế giới, Jamaica. Đây cờ của nước không có gì đặc biệt nhất thế giới, Grenada. Đây là cờ Colombia, và làm mấy cân đá nước này thì bạn khỏi về luôn, mà có khi đến nước đấy bạn không về được rồi. Đây cờ Gambia nhé, một nước thuộc châu Phi, cờ rất đẹp. Đây là cờ của những ông giàu nhất thế giới, lý do là bởi vì lương tháng hay lương năm ở đây cao lắm các bạn, cái đấy cũng là sự thật nhé. Đây cờ Burkina Faso, không có gì đặc biệt nước này ngoài trừ tên dài. Đây tên rất ngắn và cũng rất đặc biệt, nước này là đang chiến tranh, và là nước Syria. Mình có rất nhiều bạn ở Syria nhưng mình không có bạn ở Paraguay. Tên nước này thì bạn nhìn thấy rồi. Đây Guatemala này, nước của bạn có nhìn mãi chả ra tên từ cái cờ đó các bạn. Đây cờ đảo Ship. Sắp xong rồi các bạn ạ. Đây nước Áo, ngay dưới nước Đức. Mình không đoán ra thì mình xin phép đi về. Đây cờ nước Yemen, mình có 2 người bạn đến từ nước này. Và rất tiếc là mình không có anh bạn nào nhà giàu đến từ Saudi Arabia. Đây cờ Suriname, cựu thuộc địa Hà Lan, rất nổi tiếng. Đây cờ Mozambique,
Và rất đặc biệt là nước này từng đá bóng Việt Nam và thua Việt Nam. Và mình rất nhớ luôn. Đây, Dominica, nước chưa đá Việt Nam bao giờ nên mình không nhớ được nhiều lắm. Đây cờ nó rồi ơi. Đúng đi, đúng Kyrgyzstan. Bạn mình ở Kazakhstan nên là cậu ấy rất nhớ tên nước đấy nên là mình học theo. Đây cờ Miến Điện này. Tại mình người Việt Nam mình nhớ được Miến Điện thôi, chứ còn Myanmar ít người nhớ. Đây cờ Hy Lạp các bạn. Đây Burundi, cựu thuộc địa của Anh. Chắc là nhiều cái gì đấy nên Anh mới lấy làm thuộc địa. Đây là cờ của Thái Lan. Mình không biết cờ Hồng Kông không, nhưng mà đấy cờ Thái Lan. Đây là một nước này. Dịch tiếng Việt một kiểu mà nước ngoài một kiểu này. Cộng hòa Liên bang Trung Phi, ui rồi ôi. Cho một bạn nào biết thì fact về nước, fact sự thật về nước này, đó là nước chán nhất thế giới, hay còn gọi nguy hiểm nhất thế giới. Không có dân quyền gì nước đấy đâu bạn ạ. Độc tài số 1 luôn. Đây Bosnia Herzegovina, nước thủ đô Sarajevo. Đây là Georgia, một nước của Liên Xô cũ. Và đây Zambia. Còn hai nước rồi. Đây là nước Chile. Quá hay. Ui, cuối cùng chốt sổ và Mexico đúng 2 phút luôn. Ui. Vì đây nước cuối cùng thì mình sẽ tra Google các bạn xem nước Mexico có gì hay nhá. Đây Mexico này. Country in North America. Có gì hay ở Mexico? IMAX à? Đây các bạn không biết thì đây là cảnh mở đầu của phim Skyfall. À đâu nhầm, phim Spectre, phim Điệp viên 007 vào năm 2015 quay ở đây. Đấy, có những gì mình biết về Mexico. Ngoài ra thì như người chết ở đây, tỷ lệ người dân chết cao lắm. Nhưng mà dân Mexico rất thích đá bóng nên các bạn có biết là mỗi khi mà siêu sao của họ mà đá ở châu Âu ấy, thì người dân người ta đổ đi xem đá bóng bằng cọ, quên mất việc giết nhau. Rất hòa bình trong lúc đá bóng luôn. Có một cái rất hay. Lúc nãy mình ở những nước cuối mình cứ đi hơi vội nên mình chưa kịp nói nhiều. Đây Chile này, Namibia, đây có nước này rất hay này các bạn này. Biết sao hay không? Mình kể nhá. Georgia này bạn mà tra ở trên Google ấy, ví dụ như bạn đi mình tra nhé, nó sẽ ra là Georgia thật, đúng, nhưng mà đây cái này mới gọi nổi tiếng này, US State các bạn ạ. Georgia thuộc US State, tức là như là một bang của liên bang Mỹ à, đúng. Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, vâng, một bang hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Cái bang này nó đặt tên như này ấy thì mình chưa đọc fact, nhưng mà mình nhớ có người bảo là họ đặt tên theo nước Georgia, cũng khá là lạ, thật sự lạ luôn. Bang này có từ lâu rồi. Đấy, chính xác đây là từ năm 1788. Lúc đấy thì mình, nếu bảo có ai đó biết Georgia thì hơi lạ, mình sẽ đọc fact này sau, nhưng mà mình chắc chắn là họ lấy lý do từ nước này mà ra cái tên đấy. Và dù có cũ mấy nữa thì fact nó fact rồi bạn ạ, vẫn đúng. Fact nhá, nghĩa sự thật đấy. Đây là Zambia, một nước chữ Z. Bạn nên biết đấy, những cái nước mà đứng đầu với cuối ở bảng là chữ cái của mỗi quốc, mỗi châu lục rất dễ nhớ luôn, nhìn nhiều mà, nhưng ở giữa lại khó. Đây Chile, nước này có gì đặc biệt bạn biết không? Nước này ấy, là quê hương của anh Tuấn Hưng, phiên bản đá bóng có tên Alexis Sanchez. Và nếu bạn là fan bóng đá thì bạn sẽ biết là nước này cực kỳ tôn thờ Lionel Messi. Mình mà nói thêm nữa chắc fan Messi tế nhà mình mất, nhưng mà đấy sự thật. Người Chile cực kỳ quý Lionel Messi luôn. Vì sao thì bạn cứ tra từ khóa là Copa America 2015 và 2016 nhé. Messi cực kỳ nổi tiếng trong hai giải đấu đấy luôn. Và như vậy chúng ta đã trải qua là 18 phút, chính xác 18 phút để trả lời hết 100 câu hỏi. Mình sẽ nói thật là mình lần đầu tiên mình trả lời hết được từng đấy đấy. Và vì sao ấy? Bởi vì cách đây vài tuần mình thua nhiều quá rồi. Nên là mình nhớ được hết tất cả cờ rồi các bạn ạ. Bây giờ mình tự tin là mình đi thi chương trình trí tuệ nhân tạo hay là trí tuệ gì ấy, mình cũng có khả năng mình nói hết tất cả cờ, nhưng mà chắc chắn họ sẽ lại bắt đầu họ đánh đố mình, bảo mày trả lời quốc huy đi hay là trả lời cờ của nước này nước nọ đi, thì thôi mấy cái đấy thì mình xin phép là cháu về nhà, cháu xin phép về Đức học tiếp ạ. Mình ở đâu thì mình không tiện nói, nhưng mình đang ở Đức thật, và bạn bè của mình thì như mình nói rồi, đến từ rất nhiều loại quốc gia, và chủ yếu là bạn bè đến từ các nước đạo hồi và người châu Phi. Trong tình cảnh hiện tại là phân biệt chủng tộc đang tăng cao vì corona và những sự vụ bên Mỹ, thì mình thực sự thấy những người da đen hay những người đạo hồi họ lại là những người khá là dễ tính, họ không để bụng, họ không soi xét kỹ, và
mình cảm thấy rất dễ chơi với những người như vậy. Và sự thực là có thể là dễ hơn cả những người Đức đi. Tất nhiên là mình cũng chưa phải ở đây lâu nên mình chưa nhận xét rõ ràng được, nhưng mà nhìn chung là mình khá quý những người bạn đến từ các quốc gia đạo hồi. Và bởi vì những người Việt Nam mà chưa sang đây thì sau này mình cho các bạn lời khuyên là bạn đi du học nước ngoài thì đừng ngại làm quen với những bạn da màu hay là những bạn đến từ đạo hồi. Đừng có để những cái rumor về việc họ là người như nào cản trở đi cái sự thân thiện của họ. Rồi, mình hơi lấn sân sang politics rồi, nhưng mà nhìn chung ấy thì đây bạn nhìn nhá. You got 100% này. Is this the greatest moment of your life? Nghĩa là gì? Đây có phải là khoảnh khắc tuyệt vời nhất của cuộc đời anh không? Chắc chắn là không. Mình có quá nhiều khoảnh khắc để nhớ, đây chỉ là một trò chơi thôi. Nhưng mà nó sẽ rất là đáng nhớ nếu như mà sau video này mà mình tự nhiên thành lập được một kênh YouTube đi. Hay cả việc đây 72% average score này. Bạn hiểu đây nghĩa gì không? Tức là mình chỉ thuộc 72% số người đã từng trả lời hết rồi. Không gì đặc biệt, mình cũng không thấy có gì đặc biệt về bản thân. Nhưng mà 197 trên 197 trong vòng 18 phút ấy thì nếu như các bạn ấy mà tập trung chơi ấy, không nói gì nhiều thì mình nghĩ chỉ 15 phút thôi. Ngoài ra ấy là nếu như các bạn mà qua được kỷ lục của mình ấy, ví dụ trả lời được 1 phút 28 hay 1 phút bao nhiêu, mình cũng vẫn khâm phục. Nhưng mà nếu là 2 phút 06 hay 2 phút 07 thì mình còn phục hơn. Và nếu không trả lời hết mình cũng rất phục. Bạn biết mình phục các bạn từ ban đầu khi nào? Khi bạn nhấn vào nút chơi game này. Đấy, kiểu thế thôi. Và các bạn lên Spoker để chơi game. Đấy. Mình sẽ rất vui nếu như sau này mình còn được thực hiện nhiều video như thế này nữa. Nếu như mà không bị các bạn ném đá ở phần comment thì mình sẽ rất vui được tiếp tục đồng hành cùng các bạn. Hiện tại thì mình xin phép mình chết, mình xin phép mình lặn ạ. Xin chào các bạn. Để dạy các bạn câu tiếng Đức nhé. Chào tiếng Đức là tschüss nhé. Không intro đâu, cứ chào chào thôi. Tschüss.